Video này chả có gì hài hước hoặc giải trí cả. Mình muốn nói nghiêm túc về sự nỗ lực và sự thất bại khi học ngoại ngữ. Tuần trước, mình đi chơi ở nước ngoài, không mang theo máy tính. Và như các bạn đã biết, mình cũng không dùng điện thoại thông minh. Nên mình có mấy ngày liền không dùng mạng, không lên Face, không nhắn tin với ai cả. Nói chung là mình có nhiều thời gian để suy nghĩ về chủ đề này. Thứ nhất, mình muốn nói thẳng là xác suất thất bại trong việc học ngoại ngữ rất cao. Phần lớn các dự án khởi nghiệp sẽ thất bại. Phần lớn người xin học ở Harvard sẽ thất bại. Và trong việc học ngoại ngữ cũng vậy. Nếu cho kết quả thành công là nói được trôi chảy, thì phần lớn người bắt đầu học một ngoại ngữ sẽ thất bại. Cho nên bạn phải suy nghĩ xem mỗi ngày bạn sẽ phải làm gì để không thuộc về đám thất bại ấy. Và thực tế là bạn sẽ phải làm nhiều. Tại vì, chân thành mà nói, khi học tiếng Anh ở Việt Nam thì bạn đang chịu nhiều thiệt thòi. Chúng ta cùng xem một trường hợp khác với trường hợp của các bạn. Tức là trường hợp của Dan khi học tiếng Việt. Mình đã ở Việt Nam gần 4 năm rồi, đang nói tiếng Việt như thế này. Nên chắc đa số người sẽ coi mình là một người học ngoại ngữ thành công. Nhưng mình đã có 3 lợi thế rất lớn mà chắc các bạn không có. Thứ nhất, mình có môi trường thực hành. Sống ở Hà Nội thì đi đâu cũng có người Việt, cũng có tiếng Việt. Nên ai muốn hòa nhập vào môi trường đó cũng có rất nhiều cơ hội để thực hành. Lợi thế thứ hai là mình có thời gian. Lúc đầu mình ở Việt Nam, mình có đi làm, nhưng công việc không bận lắm. Với cả mình không có gia đình, không có bạn bè ở đây. Nên mình có nhiều thời gian để học ở nhà, để đi kết bạn và nói chuyện với người Việt. Còn lợi thế thứ ba là hình như mình có một năng khiếu bẩm sinh về ngoại ngữ. Ví dụ, năm 2011, mình đi công tác 5 ngày ở Trung Quốc, chưa biết một từ tiếng Trung nào cả. Và các đối tác Trung Quốc của mình đã dạy mình một số từ tiếng Trung, chỉ cho vui thôi. Nhưng khi mình thử nói, thì họ rất ngạc nhiên về phát âm của mình. Và một số bạn đã hỏi mình, Dan chưa học tiếng Trung bao giờ á? Khi mình học tiếng Việt, phát âm của mình cũng khá tốt ngay từ đầu. Mình không biết tại sao. Thế vừa rồi là 3 lợi thế của mình khi học tiếng Việt. Và cùng với 3 lợi thế đó, mình cũng đã nỗ lực rất nhiều. Vậy nên nếu bạn không có lợi thế nào cả, mà toàn chịu thiệt thòi, không có môi trường, không có thời gian, không có năng khiếu, thì bạn sẽ phải nỗ lực nhiều hơn nữa. Không phải chỉ nỗ lực trong việc học hành, mà còn nỗ lực để tìm những cách học tốt đối với chính bạn. Nỗ lực để tìm hoặc tạo nên môi trường, và nỗ lực để tìm hoặc dành thời gian. Chắc chắn là nếu trình độ của bạn còn thấp và bạn muốn một ngày nào đó nói được tiếng Anh chuẩn, thì bạn sẽ phải hy sinh nhiều lắm. Thỉnh thoảng, khi bạn bè rủ đi nhậu, thì bạn phải từ chối, ở nhà đọc bài để tăng từ vựng. Thỉnh thoảng, khi có một trận bóng đá trên TV, thì bỏ qua, đi tham gia một câu lạc bộ tiếng Anh nào đó. Tiếng Anh có một câu là work your ass off, nghĩa là làm việc cho vỡ mông. Nếu bạn muốn nói tiếng Anh trôi chảy, thì bạn sẽ phải work your ass off. Bạn không thể phụ thuộc vào ai cả, ngoài bản thân bạn. Nỗ lực và nỗ lực. Bắt đầu từ bây giờ.